Hello các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì ngày hôm nay sẽ là một video chế tàu nha các bạn. Và ở video ngày hôm nay thì mình sẽ thử chế một cái tàu kéo điều khiển từ xa nha các bạn. Nhưng mà là siêu nhỏ luôn. Mình ước tính là nó sẽ dài như thế này nè các bạn. Và để chế được cái tàu kéo mini này thì ở đây nè các bạn, mình có một cái xe bị hư nè. Thì cái xe này hổng mình chơi xong nó bị banh luôn các bạn. Mình bào quá trời mà, nên là mình quyết định tận dụng cái xe này để chế cái tàu kéo nha các bạn. Ở đây thì chúng ta sẽ lấy được cái bộ TX nè, có thể là motor trong đây nữa, cái bộ hộp số này nè, một cục pin, dây đồng với 500 thì mình sẽ dùng để chế cái phần lái các bạn, kiểu như nguyên lý từ trường đó các bạn. Đấy, đọc lại Bình Dương liền. Để chế phần thân thuyền thì tất nhiên là mình sẽ dùng format cho các bạn, một loại vật liệu quốc dân, dễ tìm, dễ mua, dễ làm, nói chung là dễ đủ thứ hết. Đấy. Ở đây là format 3mm thì nó khá là dày so với cái tỷ lệ mà mình sẽ làm, nên là khi làm thì mình sẽ cắt cho nó mỏng bớt, chắc còn khoảng 1-2 ly thôi các bạn. Ok, và bây giờ mình sẽ bắt đầu chế cái tàu kéo này luôn nha, để coi là nó sẽ như thế nào nha các bạn. Đầu tiên mình sẽ làm cái phần đáy thuyền nha các bạn. Ở đây mình có một cái miếng cắt sẵn rồi nè. Đấy, mình sẽ ướm lên rồi mình vẽ theo. Đây các bạn, thì ở đây mình đã làm được cái phần đáy như thế này rồi nè. Tiếp theo chúng ta sẽ lắp những cái tấm như thế này lên đây nha, để dựng thành một cái phần đáy hoàn chỉnh luôn. Thì cái cách làm của cái tàu này cũng y chang cái clip trước đó các bạn, chỉ khác là ở đây mình sẽ cố gắng làm nó nhỏ lại thôi. Thì đây chính là cái clip mà mình đã làm lúc trước nè. Đấy, các bạn có thể click vào xem nha. Và đây các bạn, mình đã làm được cái phần đáy thuyền rồi nè. Đấy. Ở đây thì mình có dán thêm những cái tấm này để cho cái nó bè bè ra các bạn. Cho nó bè ra thế này nè, để cho nó có cái dáng nha. Bây giờ các bạn thấy nó sần sùi như thế này, nhưng mà sau khi mà hoàn tất thì mình sẽ chét cái bột ma tích lên, đánh lại cho nó mịn luôn nha. Ở bước tiếp theo thì mình sẽ tận dụng cái xe này để mình chế vào trong cái tàu kéo nha các bạn.
Nice. Và mình mới lắp được cái phần động cơ với chân vịt này các bạn. Đấy, ở đây thì mình hàn chì vào luôn, rất là chắc chắn, không có sợ bị xúc ra nha. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm bánh lái nha. Ok, như các bạn thấy ở đây thì mình đã làm được cái bánh lái rồi nè. Và để cho cái bánh lái này nó hoạt động được thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chế một cái bộ lái hoạt động theo nguyên tắc từ trường nha. Ok, và để chế được cái bộ lái từ trường này thì ở đây chúng ta sẽ phải cần có một cái miếng 500 mỏng như thế này. Cái này thì ở trong mấy cái lo nhỏ nhỏ các bạn. Dây đồng này các bạn chuẩn bị khoảng 50 hoặc 40 cm là vừa đủ nha. Đấy, bây giờ mình sẽ làm cho các bạn xem. Ok, đối với miếng 500 này thì chúng ta chỉ cần cắt một miếng nhỏ thôi các bạn. Một miếng nhỏ như thế này là đủ rồi nè các bạn. Đối với cái phần dây đồng này thì chúng ta sẽ quấn nó thành một cái lọn dây nha các bạn. Đây, mình sẽ quấn nó thành một cái cuộn dây như thế này. Tầm bao nhiêu đây là đủ rồi các bạn. Sau đó chúng ta sẽ lấy ra. Đây, rồi chúng ta sẽ xỏ và chúng ta quấn nó lại cho nó đừng có bị bung ra các bạn. Đây các bạn, như vậy là ok rồi nha. Hai đầu dây nè. Lắp như thế này là ok nha các bạn. Bây giờ mình sẽ test cho các bạn xem coi nó hoạt động như thế nào nha. Đây, chúng ta cấp pin vào hai cái đầu. Mình sẽ cấp pin vào hai đầu dây. Đây, nó mới đánh qua đó các bạn. Khi mà chúng ta đổi cái đầu pin là thì nó sẽ đánh ngược lại. Đây, bây giờ nó sẽ đánh ngược lại nè. Đó, thì cơ cấu nó sẽ hoạt động như vậy nha các bạn. Như vậy là mình đã hoàn thành xong được cái phần dưới của cái chiếc thuyền luôn rồi các bạn. Ở bước tiếp theo thì mình sẽ gắn cái mạch nè, với gắn cái cục pin vào. Đấy, trước khi mà gắn cái mạch vào thì mình sẽ chống nước cho cái mạch này nha. Để chống nước cho cái mạch này thì mình sẽ dùng keo. Ủa đâu rồi? Đây các bạn, lấy lộn chai. Thì chai này chính là cái chai sơn bóng móng tay của mấy chị em phụ nữ á. Chúng ta mua để chúng ta chống nước rất là tốt nha. Bây giờ mình sẽ quét keo này lên. Đấy, các bạn quét đều hết cho mình nha. Đều hết là ok. Đấy, mình nghĩ chắc được rồi á. Ok, bây giờ mình sẽ hàn dây nha các bạn. Ở trên mạch này nó sẽ có chữ GLBF nè. Thì cái cặp dây GL chính là cái cặp quẹo trái quẹo phải. Còn B với F là chúng ta sẽ đấu vào cái cục motor này nha. Đấy, bây giờ mình sẽ hàn motor vào. Ok, bây giờ mình sẽ ghim pin vào mình thử cho các bạn xem nha. Đấy, đây là cái tay điều khiển của chúng ta. Đấy, khi vào qua cô này các bạn. Đấy. Cái góc lái nó hơi nhỏ nhưng mà mình nghĩ chắc nó cũng được đó các bạn. Ở đây thì mình đã thay bằng một cái cuộn dây có đường kính nhỏ hơn nè các bạn.
với lại đi hay xài dây điện như thế này. Chắc là từ trường nó mạnh hơn đó các bạn. Đấy, sẽ lái được như thế này. Mình thấy cái cục pin cũ hồi nãy các bạn nó mau hết pin quá, nên ở đây mình thay cái cục pin Nokia này vô luôn. Đấy, thì mình sẽ gắn chết nó trong đây luôn. Mình sẽ sạc pin qua cái lỗ này. Đấy, chạy cho nó lâu nha. Ở những bước tiếp theo thì mình sẽ làm cái phần trên nha các bạn. Lót cái sàn ở đây, rồi làm cái phần cabin ở trên nữa các bạn. Rồi sau đó chúng ta sẽ xử lý ma tích cái phần này. Và đây các bạn, lọ mọ từ hồi sáng tới giờ thì cũng làm được như thế này rồi. Cơ bản là đã hoàn thành rồi đó các bạn. Đấy, khá là đẹp luôn. Thì mình đã vừa làm thêm với nó cái trụ này nè, mấy cái sợi dây. Rồi đây, ống khói nè các bạn. Với mấy cái chỉ như thế này. Như đầu video mình đã nói thì sau khi làm xong cái phần đáy như thế này, để hoàn thiện hơn thì mình sẽ dùng bột ma tích mình chét lên nha các bạn, cho nó láng á, nhìn nó sẽ ok hơn nha. Bây giờ mình sẽ pha bột ma tích rồi chét lên đây. Thì chúng ta sẽ chét đều đều như thế này là ok nha. Đấy, bây giờ mình sẽ đợi cho nó khô rồi sau đó mình dùng giấy nhám mình đánh cho nó mịn lên nha các bạn. Ok, đây các bạn, thì mình vừa mới chà nhám xong rồi nè. Rất là nhỏ luôn các bạn, nằm vừa trong lòng bàn tay luôn. Và ở bước cuối cùng để cho cái tàu này nó đẹp hơn thì mình sẽ tô màu cho nó nha các bạn. Than. Và đây các bạn, thì cuối cùng mình cũng đã sơn xong cái tàu của mình rồi. Hãy sơn cái màu đỏ xanh biển nè. Ui trời ơi, ở đây thì mình có làm hai con mắt cho nó nè. Đấy, rất là mini luôn. Đây,
nó nằm vừa trong cái lòng bàn tay của mình luôn các bạn. Cute hột me. Ok, và không linh tinh liên thuyên nữa, bây giờ mình sẽ đem ra cái hồ nào nhỏ nhỏ mình test cho các bạn xem để coi cái tàu này nó chạy có ok không nha. Ok, hello các bạn, thì bây giờ mình đang ở cái hồ Con Rồng ở ngoài quận 5 này các bạn. Rất là ngon luôn. Đấy, bây giờ mình sẽ bỏ cái này xuống test cho các bạn xem nha. Thì nhìn chung cái tàu này chạy cũng vui lắm các bạn. Có điều là cái bánh lái này nó hoạt động chưa có tốt, chưa có ok nha. Đấy. Tương lai mình sẽ update đồ điện cho con này nè các bạn. Đấy, xài servo luôn cho nó ok nha. Chứ xài cái này nó lái nó sida làm sao á. Ở nhà mình bỏ vô cái thao á các bạn, nó lái rất là ngon luôn. Không biết tại sao ra đây nó lái không được gì trơn á. Thôi, ok, cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này của mình. Và nếu các bạn thích cái video này hãy ấn vào nút like, đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Đấy, bây giờ mình sẽ đi về đây. Tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye. Ôi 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 ôi.